Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nope. Bạn đã bao giờ phạm phải sai lầm trong công việc hay chưa? Chia sẻ cho mọi người biết trường hợp của bạn xuống phần bình luận bên dưới nhé. Trong cuộc sống, không ai là hoàn hảo tất cả. Con người đôi khi sẽ vô thức phạm phải những sai lầm không ngờ tới. Hậu quả của nó đôi khi khiến ta bật cười vì độ bá đạo. Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua 35 sai lầm tai hại trong lúc làm việc của công nhân được camera ghi lại nhé. Cứu hỏa. Chiếc xe đang cháy và mọi hy vọng được đặt vào bình cứu hỏa. Một sai sót khiến bình cứu hỏa rơi và phóng thẳng lên trời như tên lửa. Cùng với đó là mang theo mọi hy vọng. Binh sĩ. Đồng đội của người binh sĩ có lẽ đã đứng hình mất vài giây trước pha thả thang một đi không trở lại của anh chàng. Chắc lần đầu thực chiến hơi run nên có chút sơ sót ấy mà. Tài xế xe tải. Tài xế xe tải đã có một sai lầm tai hại khi vào cua. Để rồi thùng xe và động cơ đi theo hai ngã. Tài xế phải hì hục đuổi theo để lấy lại cái động cơ xe. Cày tuyết. Đang dẹp tuyết trên kính lái, người đàn ông sở hữu IQ cực đỉnh đã nghĩ ra cách hay hơn. Vừa đổ nước nóng trên tay lên kính thì một vụ nổ xảy ra. Theo bạn, cái kính ô tô ổn không? Chẻ củi. Chàng trai thực hiện màn chẻ củi với cơ bắp cuồn cuộn. Mọi thứ khá hoàn hảo cho tới khi bổ phát thứ hai. Khúc củi đang bám trên rìu bỗng dưng rớt xuống, khiến chiếc xe phía sau lõm hẳn một vết rọ to. Nhân viên rửa xe. Trong lúc làm việc, không biết đang để tâm ở đâu, người nhân viên rửa xe đã bước hụt chân. Kết quả là ngã một cú khá đau xuống khe nước bên dưới. Dạy bắn súng. Trong lúc đang dạy học viên, người thầy đã vô tình bóp cò, khiến súng giật thẳng vào mặt. Mặc dù khá đau, nhưng anh ta vẫn cố tỏ ra ngầu. Trong khi những người học viên thì đang cố gắng nhịn cười thành tiếng. Thợ sửa đường ống. Đường thông gió này chắc lâu rồi không được vệ sinh. Do đó khi người thợ leo lên để kiểm tra, một làn bụi dày bất ngờ thổi ra, khiến anh ta đen mặt và chỉ biết cười mà leo xuống. Nướng thịt. Nướng thịt thì nhớ cài cho thật kỹ cái quai nhé. Nếu không thì như anh đầu bếp này đây. Thiệt chiến đến nơi rồi mà còn rơi hết cả xuống lò than. Nhưng mà tức cái lòng ngực. Thợ hồ. Anh thợ hồ có vẻ không hề để ý đến viên gạch mình vừa đặt lên đã biến mất, mà cứ thế tiếp tục đặt viên khác lên. Cứ kiểu này thì đến tối anh cũng chưa xong được một hàng. Thợ vẽ vạch đường. Nếu vẽ vạch đường mà bị méo, đôi khi còn có thể cứu chữa được. Còn lộn chữ như này thì khá căng đây. Anh thợ vẽ giờ chỉ còn biết cười trừ trước sai lầm tai hại của mình. Đổ bê tông. Khu vực đang thi công đã căng dây, nhưng người đàn ông lại không để ý mà đi vào phần bê tông vừa đổ. Chưa rút được kinh nghiệm, ông ta lại vượt dây, bước tiếp vào phần đường chưa khô khá. Báo kiểu này thì đội thi công nổi lửa trên đầu mất.
Thợ làm đường. Không biết cách khởi động, hai người thợ này phải hi hục dùng máy cầm chạy bàn cơm. Cho tới khi một người đồng nghiệp đến mới bật máy và thay thế cho hai người. Ở một diễn biến khác, hai người công nhân này lại bật máy, nhưng rồi lại hì hục đuổi theo vì mất kiểm soát. Không hiểu chủ thầu thuê thợ đến thi công hay đến tấu hài đây nữa. Di chuyển dưa hấu. Người ném thì nhiệt tình, nhưng lại không để ý người chụp còn đang bận xếp dưa. Kết quả anh chàng đứng dưới đã hứng chọn một quả dưa to vào đầu. Headshot. Lái máy xúc. Máy móc thì nên được bảo dưỡng và kiểm tra định kỳ. Chứ như chiếc máy xúc vừa đưa lên đã rớt này thế này thì chắc công nhân chỉ ngồi nhìn nó mà cười cả ngày mất. Đi siêu thị. Đang tay xách nách mang bao đồ vừa mua, nhưng chiếc xe đẩy bất ngờ trượt đi. Người phụ nữ đã nhanh trí dùng chân kéo chiếc xe lại. Không biết đây là đẳng cấp hay tai nạn đây. Whoa. Oh my gosh. Did you see that? I totally got it on video. Jeez. I got it on video. She must be one of those Cirque du Soleil. Thợ cơ khí. Người thợ cơ khí này đã khá may mắn khi thoát khỏi chiếc máy quấn đang điên cuồng xé rách chiếc áo của anh. Nếu chậm thêm tí nữa thì có lẽ cơ thể anh cũng bị thương không nhẹ. Thợ xây. Mục đích tạo một chiếc lỗ lớn, nhưng khi phần bỏ đi rơi xuống bên dưới, anh thợ này đã bị bất ngờ và ném luôn dụng cụ của mình đi theo tấm gạch. Khoan trần. Thợ khoan tường không biết do trần nhà quá cứng hay anh chàng này quá xui, mà khi bật chiếc máy khoan, nó lại khiến anh xoay vòng và ném sang một bên. Ở một diễn biến khác, người thợ khá thành thạo trong việc khoan tường, nhưng đến phút cuối, chiếc máy phản trụ lại tuột khỏi tay và vả anh một cú đau điếng. Rửa xe. Trong thời điểm xăng đang trên đỉnh điểm, cô nàng này lại dùng vòi xăng để rửa xe. Điều này khiến những người xung quanh phẫn nộ và chỉ trích. Nhưng thật chất, đó chỉ là vòi nước được gắn đầu bơm xăng giả vào thôi. Cho động vật uống cà phê. Với tình yêu động vật, người công nhân đã cho chú cừu thân thiện này nếm thử mùi vị ly cà phê trên tay. Kết quả vừa uống đã yêu, chú cừu liên tục theo sau để xin uống tiếp và nhất quyết không rời đi. Thậm chí khi người thợ bỏ chạy, nó cũng đuổi theo, khiến họ phải leo lên lầu để trốn. Thợ sơn. Lỡ buông tay chiếc thang để nhặt cây cọ sơn vừa rớt, anh thợ này đã sẵn tiện thêm họa tiết cho chiếc xe đang đậu kế bên. Thợ trộn bê tông. Cật lực xúc cát và trộn bê tông. Anh công nhân đã rất ngạc nhiên khi chiếc máy trộn vừa mới đây đã biến đi đâu mất, làm uổng công anh xúc cát nhiệt tình nãy giờ. Cứu hộ. Báo quá trời báo rồi. Vừa kéo chiếc xe lên khỏi hố này, lại cho nó lọt xuống hố khác. Chú chó đang ngồi chiêu chiêu bên đường cũng bị chiếc xe lao tới mà giận mình bỏ chạy. Thợ lắp hàng rào. Anh thợ này đang cố gắng lắp hàng rào cho công trình,
Nhưng nó cứ sai sai thế nào ấy. Không biết là anh đang vô tình hay cô ấy không biết lắp đây. Bạn nghĩ sao về những pha sai lầm trong công việc này? Để lại bình luận xuống bên dưới cho mọi người biết nhé. Đừng quên nhấn đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.